các bạn, mình là Miss Thi này và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau react MV Không Thể Cùng Nhau Suốt Kiếp với sự góp mặt hết sức là đặc biệt đến từ chị Hòa Minzy. Có bao giờ chị tự xem lại video của mình chưa vậy? Thực ra thì trước khi mà ra mắt một MV nào đó thì lúc nào chị cũng sẽ phải xem trước. Để chị duyệt xem là cảnh này được chưa, da đã cả mịn không. Da phải cả. Rồi xem là còn cái cột điện nào, có cái dây điện. Dạ. Nhưng mà sao ai lại có cửa nhỉ? Tôi không sao các bạn, mình tiếp nha. Ok, 2, 3, vô. Thì chị nói đâu nhỉ? Mình rồi, chưa ví dụ như là ở trong điện. những cái MV mà có cột điện này, dây điện này, tất cả mọi thứ thì nó đã còn bị lộ hay không, thì đấy là nó thể hiện sự gọi là chỉn chu của mình. Thì chị sẽ phải xem rất nhiều lần. Rất nhiều lần hả? Vậy có khi là lần này chị xem là chị ngán luôn rồi đó. Riêng là cái MV này thì chị xem lần nào chị cũng có một cái cảm giác sởn da gà ấy. Vì mình nhớ lại cái cảm xúc lúc mà mình quay ấy. Ok, vô thôi các bạn ạ. Khúc này là ở đâu vậy chị? Chị Sông Hương á. Vậy chứ một câu chuyện có thật. Đây là chị luôn. Quay thật á. Chị có sợ bị đi ra hồ đâu không chị? Không, chị không sợ. Ngày xưa chị chỉ bị suýt chết đuối lần thôi, nhưng chị vẫn không sợ. Wow. Nhưng mà sao em thắc mắc nha, sao chị không để cái tạo hình mà nó kiểu có tóc một xíu, nhìn thường thì có mấy bạn nữ hay thích. Dạ em biết có tóc nhưng mà ý là nó xương có một chút xíu, ý là không, thường. nhưng mà đây là cái tạo hình ngày xưa. Là chị muốn nó sát với lại là ngày xưa luôn. Không có tóc rơi ra thế nào em ạ. Chà, cảnh này đẹp quá nhỉ. Đúng rồi, đây gọi là đại cảnh, một cái cảnh rất là quan trọng. Đây là cái cảnh mà chị quay vào cái buổi sáng ngày thứ hai. Không thể cùng nhau suốt kiếp. Kinh Thành Huế là có anh Dạo gần đây là mọi người hay bảo là ở trong MV của Đức Phúc thì Đức Phúc làm thiếu gia con nhà giàu, và đây thì là siêu sao, còn vào đây thì vào quân lính hết. Đức Phúc còn cười nữa kìa. Đây là chị còn bắt cắt bớt rồi không? Nó cười nhiều lắm, nó cười từ chỗ này cơ em ạ. Đi đến tận đây luôn. Cười từ xa đúng không? Nó muốn lên hình ý. Chị cắt hết. Đây là một cảnh rất là quan trọng. Mưa là mưa thật nhá. Cái này là mình quay ở đâu vậy chị? Mình quay ở trong đại nội của cung đình Huế luôn. Là mình được vào đấy quay luôn. Đúng rồi. Mà cái cảnh này thì lịch sử có ghi là vào một buổi sáng mưa xuân. Mưa xuân là hôm đó là có mưa luôn. Sương sớm chạm mí mắt, mũi đắng lệ. Cái khúc này là nó qua cái đoạn nào rồi chị? Là hình như là đã cưới nhau. Đúng rồi, coi như là em cứ cảm nhận đây là một cái cảnh mà hai người đang là trong giai đoạn hạnh phúc nhất của sau đám cưới và tình yêu. Yêu đương đấy. Nhớ trong hào gầy, dấu đi mối tình cũ. Đây là có con. Đúng rồi, đây là vị hoàng tử đầu tiên. Nhưng mà tại sao vua thì vẫn mặc đồ Tây rồi nhưng mà mình vẫn phải mặc áo dài vậy? Thì ngày xưa thì thực ra là Nam Vương Hoàng hậu là du học bên Pháp về ấy, nên là bà có những cái phong cách thời trang nó hiện đại hơn rồi, nhưng mà bà vẫn giữ những cái nét thời xưa, nhưng mà áo dài của bà đã được gọi là cách tân đi một xíu, là eo đã có chiết thêm một tí rồi chứ không phải là rộng như ngày xưa nữa. Ủa vậy là cái áo dài này là mình có trong MV? Có, đây là cái cảnh đầu tiên mà vừa nãy em xem. Điều gì đã khiến anh 5 đứa con rồi. Em có nhớ hình như cái tấm hình này là có tấm hình ngày xưa luôn. Đúng rồi. Thì thực ra là cái bối cảnh này là không phải bối cảnh của ngày xưa, nhưng mà vẫn chỉ gọi là tái hiện lại bức ảnh này thôi. Là mình phải dựng lại. Em có coi cái đầu chị biết ở đấy rồi. Vài người vội vã cho em là người may mắn ấy thế mà. Nói chung là nếu mà các bạn mà không, các bạn có thể lên Facebook của chị Hòa Minzy thử thì các bạn sẽ thấy đó là một cái tấm hình là được tái hiện tấm hình ngày xưa thật sự của cái cảnh này nó như thế nào, với lại là sau khi mà chị Hòa Minzy tái hiện nó lại từ quần áo sang. Nhưng mà sao chị kiếm được mấy cái bộ đồ nó y chang như vậy chị? Thế tất cả những bộ đồ riêng bộ phượng bào và hoàng bào thì
là do một nơi khác họ đã đặt may, bên chị đặt may riêng, còn những bộ trang phục này hoặc những trang phục hết tên này thì là có một tổ phục trang là may lại từ đầu. Là may lại từ may để nghiên cứu mất mấy tháng ấy để có thể tìm ra được cái cách mà giống nhất với ngày xưa ấy. Tại vì lúc em coi cái tấm hình đó em thấy y chang luôn, đúng từ rồi, cái áo chấm bi cho đến kiểu là tóc rồi đó. Dạ đúng rồi, y chang. Giờ anh đổi thay. Đây sẽ là một cái giai đoạn mà nếu mà ai mà kiểu là chưa đọc về câu chuyện này ấy thì sẽ rất là khó hiểu, vì đây giống như là bọn chị không có đủ thời gian để kể hết về vua Bảo Đại vẫn còn đang làm vua, chưa bị thoái vị. Thì đây là cái cảnh mà nói chung là sau khi cách mạng tháng 8 thành công á thì vua Bảo Đại đã bị thoái vị rồi, và đây là lúc mà nhận được cái thư mời đi ra ngoài Hà Nội. Đúng rồi. Nói chung là nếu mà bạn nào không biết á thì là cái đoạn này là cái đoạn là vua Bảo Đại đã đang được mời đi ra Hà Nội đó, là cái thư đó là rồi, cái thư đó là thư mời ra đó. Đúng rồi. Ngày xưa nói thế thôi chứ Huế với Hà Nội xa lắm mọi người, mình đâu có đi kiểu đúng rồi, mình đâu có dễ nhắn tin hay gọi điện với nhau được đâu. Mình không tập trung vào bức thư em ạ. Không, thường mấy cái reaction đến bức thư là hay bị tập trung cái gì. Chia xa rồi đó. Thực ra cái này thì nó không chỉ có cái cảm giác chia xa đâu, mà Nam Phương Hoàng hậu là một người mà còn lo việc nước nữa. Cho nên là những khi mà nhận được những thông tin như thế này thì nó không chỉ là về cái tình yêu mà nó còn liên quan đến cả về đất nước rồi lo lắng cho muôn dân. Đó, sóng gió luôn. Đấy, đúng sóng rồi, gió ập tới luôn. Đây là Công an Định Thật nhá, nơi mà Hoàng hậu đã sống thật. Rồi quá nhiều vẫn nghĩ mình yêu đúng người, càng nhắm mắt yêu nhưng sâu xuyên khi chạm tay. Hình như là em đọc là hình như đúng là cái hôm chia tay cũng là mặc cái áo màu xanh luôn đúng không? Đúng rồi, mặc một chiếc áo dài màu xanh và đeo chiếc vòng tay có thập giá trên cổ. Tim thổn thức là tỷ vua đi ra Hà Nội. Đúng rồi. Nhưng mà sao lúc này vua lạnh lùng quá à, người đàn ông lạnh lùng quá, cái ánh mắt lạnh lùng quá chị, kiểu dứt tình quá, cái mắt mình thì nó đau khổ kìa. Thực ra là trong lịch sử nếu mà ghi lại thì thật sự là gọi là được ghi lại luôn và được kể qua một lời kể của người khác ý. Thì tức là sau khi mà vua tạm biệt Nam Phương Hoàng hậu bằng tiếng Pháp xong ấy thì vua quay lưng đi luôn và không ngoái lại. Hèn chi lạnh lùng xỉu luôn á. Khúc này là chắc là cũng hơi là chán rồi đó. Chứ lạnh lùng quá mà chị. Có ghi lại là một người Bảo Long chạy theo. Đây em đó, chiếc khăn mùi xoa này thực ra rất là ít người để ý đến cái đó, nhưng mà trong lịch sử có ghi lại là tay phải của Nam Phương Hoàng hậu sẽ cầm một chiếc khăn mùi xoa, còn lại thì tay trái sẽ cầm lên để chỉnh lại cái vòng thập giá. Đó. Sao mình mất cái đoạn thập giá rồi chị? Là nói chung là mình cũng không đủ thời gian. Nhưng mà cái áo cái bộ này đẹp thật. Đúng rồi, bộ này rất là đẹp, bộ này là có thật trong lịch sử luôn. Là thực ra cái cảnh đó không phải là cảnh mà hoàng hậu ngồi du con, nhưng nó có ảnh là mặc bộ như thế này luôn, đầu tóc như thế này luôn. Cái này này, cái gì cái quạt đó là làm bằng ngà voi thiệt á. Là cái ngoài đời của mình cũng là ngà voi. Đúng rồi, là ngà voi thiệt, là cái thiệt á. Là cái này là mình là mượn đồ cổ thiệt, mà mình mượn cái đó để em nói thiệt, chắc lúc đó phải mà mạnh cái tay quá thì, chắc cũng tức là mà chị chuẩn bị bấm quay thì anh cũng không nói gì, chị bảo là cẩn thận em. Cẩn thận em. Thế thôi, chứ chị cũng không thấy anh thì có lo lắng gì. Anh sợ anh nói ra là chị lo hơn á, chị Hoàng nó không có được tự nhiên. Cái cảnh rất là đẹp. Ủa lúc đó là mưa thiệt luôn hả? Lúc này thì là không phải mưa thiệt mà là trời vừa tạnh mưa xong. Là mình giả mưa xíu. Lúc đó thì có sử dụng mưa giả. Nhưng mà bầu trời và các thứ thì nó có cảm giác cái bầu trời mưa thật. Cảnh ở đây đẹp. Tình đã qua lâu nhưng ta cứ sống trong quá khứ. Lúc này trong cung thật đấy. Ôi đẹp lắm em ạ. Ủa nhưng mà cung ở trong rồi bây giờ người ta vẫn để cho nó đẹp như thế. Để y chang như này, còn những cái đồ như là mình cây cối thì mình sẽ thiết kế thêm. Em cứ tưởng là cái này là mình dựng lại á.
Không, hiện tại thì chắc là cả mấy chục tỷ cũng không hồn nổi. Đây là một người tình nào đó. Là một người tình nào đó luôn chứ không phải là. Ví dụ như mà chị ngoài đời đi thì chị thấy cái cảnh đó chị sẽ như thế nào? Chị ngoài đời á nha. Bình thường chị hay kiểu bị kiểu như cái tim chị ấy, nó nhói xong nó đến tận cái cổ của chị ấy, nó nhói một cái xong nó lại lên cổ, kiểu nhói xong lại lên cổ ấy, kiểu em biết cảm giác đấy không? Em biết. Tức là chị sẽ không ngất đi rồi chị cũng không gào lên mà chị sẽ bị nhói lên cổ, bực á. Kiểu. Nhưng mà cái hành động chị sẽ làm gì? Chị có điên lên gọi điện thì chị chắc là bình thường là chị, tức là ngày xưa chị yêu mà chị hay có ít ghen ấy. Ít ghen. Thời gian này từ từ chị yêu đến anh này thì chị lại rất ghen mà ghen điên, ghen loạn, ghen kinh khủng ra, ghen trên, ghen dưới, ghen ngoài, ghen trong, ghen trước, ghen sau. Cho nên là nếu mà chị gặp tình huống này thì chắc là, tại vì chị chưa gặp, nhưng mà nếu mà chị gặp tình huống này thì chắc là chị sẽ không chịu nổi, kiểu sốc ấy. Thì nó phải có một cái hành động như vậy. Ví dụ em nha, nhói trong tim mà cho nên giờ em ví dụ em nha, em mà thấy vậy là em sẽ gọi điện. Không, em không sao, cái khúc này nó sẽ được biết kiểu biết thằng kia sao, tại sao mày lại làm như vậy, kiểu anh giải thích đi, bây giờ thằng này là ai, kiểu như này nọ. Thì chị cũng thế. Ok, không, cái đó là chung mọi người tâm lý chung. Nhưng mà em để ý câu hát và cái biểu đạt nhé. Không, hồi nãy em có thấy cái lúc mà cái câu mà kiểu thay đổi á, là lúc đó là có cái cấp báo tới luôn. Đó. Tức là cái đoạn này đạo diễn Cao Wai cố tình làm chậm cái diễn biến trên khuôn mặt của chị để nó phù hợp với câu hát là điều gì đã khiến anh không cầm tay em nữa. Đấy, suy nghĩ về cái bức ảnh đó đó. Mình không xứng đôi. Vài người vội vã cho em. Và người vội vã cho em người may mắn thì nó có cái ý nghĩa như thế này là, tức là khi mà bọn chị thu âm bài này trước thì không hẳn là có cái suy nghĩ và cái chủ đề về Nam Vương Hậu luôn, nhưng mà nó lại có một cái là sau khi mà đã quay MV xong thì nó quá là phù hợp. Bởi vì rất là nhiều người tức là nghĩ là Hoàng hậu rất là may mắn, bởi vì biết sao, bởi vì hoàng hậu là đặt ra rất là nhiều yêu cầu trước khi mà để vua cưới mình, nên là nếu mà vua đã chấp nhận hết tất cả thì tức là người phụ nữ ấy rất là may mắn. Đó, thế mà giờ anh đổi thay. Đó, em hiểu câu hát chưa? Là tính ra là mình thu cái bài này riêng, mà đến lúc mình làm mình mới cảm thấy là nó hợp, là mình đúng rồi. Lúc mà về dựng mà đến bản master cuối cùng ấy thì mọi người bắt đầu mới thấy là nó quá hợp. Nhưng mà đạo diễn Cao Wai thì đã có cái ý tưởng trước. Chị rất thích ảnh này, này đẹp lắm. Anh nghe cũng ở trong cung này luôn á. Tại vì bạn thì đã không có đây là cái thu nhận mới hả chị? Đúng rồi đấy. Chạy ra đi. Oh my god, điều gì sẽ xảy ra đây? Chị làm em hồi hộp á chị. Em coi vì em mệt tim quá. Điều đó là sự thật, cô ta đã có thai. Là cái cô trong hình đó hả chị? Cái đoạn này thì chị cũng chưa chia sẻ với ai, và cái đoạn này chị quay kinh khủng lắm. Khi mình nhìn vào lại các con xong mình nghĩ về cái sự đau đớn này thì nó đau hơn rất là nhiều. Cái cảnh này ấy, chị khóc xong chị không ngừng lại được luôn. Cắt máy xong chị cũng không ngừng lại được luôn. Đáng lý là đoạn này là theo những hiện đại thì sẽ là đoạn đi ra đánh ghen, là sẽ là đoạn bắt xe ra là chết cái thằng này với tao rồi. Trời ơi, người đàn ông mà mình đã từng yêu thương đây sao? Đi có vài tháng mà Giờ vui quá ha, giờ vui người mới quá ha. Thiệt luôn. Không thể cùng nhau suốt kia. Oh my god. Cái là đoạn vậy là người thứ ba của người thứ ba.
Em đọc comment thì em thấy có nhiều bạn kêu đoạn này là không hiểu là sao Tức lại là có một người khác nữa chạy ra. Tức là như thế này, những cái nhân vật này thì thực ra là nó có trong lịch sử, nhưng mà khi mà mình đã làm MV và mình đã làm một cái gì đó liên quan đến âm nhạc và nghệ thuật thì nó cũng phải rồi là cải đi một tí. Thực ra là cái trong lịch sử có ghi rằng là Hoàng hậu Nam Phương là vì để tiết kiệm nên bà đã bán hết rồi, gọi là vòng vàng bạc kim cương đi. Và bà quyết định là sẽ không ra Hà Nội bởi vì là để đỡ tốn ngân sách cho nhà nước. Nhưng mà cái cảnh trong này thì bọn chị làm như này, nó giống như một cái phép ẩn dụ ấy, là sẽ giống như là Hoàng hậu Nam Phương, bởi vì bà ngồi trong xe, bà đâu có xuất hiện trước mặt đâu, thì cũng giống như bà đang ở Huế thôi. Là trong phim nên mình muốn làm cho nó kiểu mình thấy tận mặt thì nó đúng kiểu rồi, cảm xúc hơn. Còn đây là người phụ nữ, đây là Thư Phi Mộng Điệp. Thư Phi Mộng Điệp thì là người mà mai sau sẽ là người giống như là lo toan những cái vấn đề về gọi là nhang khói của triều đình nhà Nguyễn đấy, là người mà rất là được lòng Thái hậu. Nên là đây còn một nỗi đau giống như mình. Cuối cùng là hai người kia lại vui vẻ nhau. Không che được em như khán giả rất là thích cái cảnh quay này. Lúc mà chị quay cảnh này nè là không có ai ở diễn trước mặt chị hết á, là chị tự nhìn đường, nhìn cây, nhìn cối rồi chị khóc á. Nhưng mà chắc là kiểu như là sao ấy mà chắc mình đau lòng lắm. Không, nhưng mà may là nhờ chị yêu anh này, chị biết ghen rồi nên chị mới diễn được đó. Thì chứ không là chắc mình cũng sao không cùng nhau suốt. Bà trở về Huế rồi. Buông tay tình yêu xuống. Viết được một bức thư. Đúng rồi, bức thư này có thật trong lịch sử. Nhưng mà ekip chị đã lược bỏ tên ở trong thư đi rồi. Lúc sao phải lược gì? Hồng Kông luôn, đi qua Hồng Kông Hồng Kông đúng rồi. Trời, cái chị này quen quá, trời chị đừng lấy tôi chị Hân nha. Đúng rồi, mà vừa nãy không để ý đúng không? Nãy không để ý luôn á. Em thân quý. Em thân là có đọc quý. Chị ở xa Đức Cựu Hoàng. Đây là giọng chị luôn. Không, bởi vì chị là người Bắc nên là Hoàng hậu Nam Phương là người Gò Công ở Tiền Giang ấy, nên là phải kiếm người nói giọng đó. Hàng mấy vạn dặm trùng dương, nhưng chị biết rằng em đang hết lòng hết sức chăm sóc cô. Nên tu lại để đọc cho. Đúng rồi, em cho to lên mà em nghe hay lắm. Đây là một cách đánh ghen vô cùng văn minh. Cái bức thư này đang gây là náo loạn cho cộng đồng. Bây giờ em nghĩ chắc sắp tới đánh ghen này chỉ có em thân quý là biết là quỷ nó biết rồi đó. Còn gặp lại chị ở xa Đức Cựu Hoàng hàng mấy vạn dặm trùng dương, nhưng chị biết rằng em đang hết lòng hết sức chăm sóc Cựu Hoàng ở Hồng Kông. Chị cầu mong lịch sử mai đây không buông rơi Cựu Hoàng. Ủa, cái chữ này là mình viết thiệt hay là text? Thôi mình giữ riêng cho chúng ta đi chị. Không, cái này là nói chung là đây là một cái gọi là nó có nhiều những bức thư. Một bức thư thì viết đến đây, một bức thư viết đến đây, và một bức thư có tất cả. Xong rồi chị chỉ viết tiếp một tí thôi, xong rồi người ta quay. Còn gặp lại nhau và nhìn giống thật đấy. Đức Thái hậu và chị trọn kiếp nhớ ơn em. Căn dặn đấy. Là dạ là kiểu giống như chị cũng biết rồi đó, nhưng mà thì cưng cũng nên biết điều một chút là nói chị chung là giữ gìn hình ảnh để mai sau là dạ đúng rồi, lịch sử không có bôi nhỏ. Đúng rồi. Em nghe nói là hình như là lúc mà Đức Hoàng mà đi còn kiểu xin về viết thư về xin tiền nữa. Cái đó thì nó nhạy cảm quá, đâm ra là ekip không thể cho vào MV được. Nhưng mà cái này em có đọc thêm thôi, thôi, trong em lịch có đọc sử thêm luôn. Đúng rồi. Là kiểu đi nhưng mà chắc là cũng hơi ăn chơi một chút, hơi xài tiền hơi quá tay thì cũng có xin tiền một ít mà không biết viết gì chồng thôi. Nói chung là mình cũng không biết lắm. Nói chung là nó rất nhiều là giai thoại được kể lại, đâm ra là ekip chị chỉ chất lọc làm sao để phù hợp với cái nội dung MV. Nó vừa đúng rồi, không thể làm hết được. Đây là lúc mà có như là bà đã nghĩ lại tất cả mọi thứ. Ủa là mình chỉ kết ở đây thôi hả chị? Đúng rồi, vì hết tiền. Em tưởng là chị muốn kết ở đây cho khán giả tự suy nghĩ thêm và tự cho mình một cái kết hay gì đó. Thật ra là những cái giai đoạn tiếp theo á, thì bà sang Pháp rồi nên là nó sẽ rất là khó để mình có thể quay. Nhưng mà em nghe nó buồn lắm là hình như là Hoàng hậu Nam Phương là sống ở Pháp một mình rồi
không có một người nào ở bên cạnh thì không đi bước nữa hay gì đâu. Đúng rồi. Bây giờ mộ của bà vẫn còn đang ở bên Pháp. Nói chung là trong tương lai sau cái giai đoạn này thì bà ở bên đó thì đến những cái ví dụ như là lúc bà mất hay gì thì cũng không có nhiều người ở bên cạnh ấy. Rất là cô đơn. Wow. Và MV này là một MV hình như không có quảng cáo. Yes. Bởi vì không thể nào mà trong này không thể nào mà rửa mặt được, hay là cũng không thể nào tô son, hay là không thể nào mà gọi là gì ta, giao hàng. Giao hàng. Thực ra ban đầu thì đã có rất là nhiều những tài trợ muốn tham gia vào đây, nhưng mà chị muốn là không được xuất hiện một cái gì luôn ý. Nó như thế nó sẽ làm khán giả tụt cảm xúc. Cái gì gọi là cái gì đây, gọi là gì, trang sức. Trang sức thì chị cũng được tài trợ nhưng bằng hiện vật thôi, không phải bằng tiền. Thì cái số tiền trang sức đấy nó cũng phải lên đến tầm cả gần 4 tỷ ấy, 3 tỷ rưỡi. Là mấy cái này là bây giờ mình vẫn giữ hay không em mà chị trả rồi đấy, thì cái đây là của chị. Mình trả vội trả về. Nghe của chị thì là đồ giả. Dạ. Ủa chị sợ tí điều đi ra cái cầu này nó hơi lo. Không, chị nói luôn thì đến lúc mọi người soi ra loại kia. Đồ giả. Có bao nhiêu cái thật thì chị bán hết qua MV rồi. Thôi nhưng mà thiệt ra là sau khi nghe xong thì mọi người cũng phải thông cảm, đó là nghệ sĩ mà làm ra một cái MV ca nhạc thì thường sẽ rất là mắc. Và nếu như mà thiệt ra mình thấy là có quảng cáo cũng bình thường. Đối với em thì em xem thấy quảng cáo cũng bình thường, nhưng mà nó không được lố quá thôi. Dạ đúng rồi, mà có lố em thấy cũng vui lắm. Tại vì mình cũng phải thông cảm một chút, mắc lắm mọi người. Nhưng mà nếu mà nó ở trong MV mà ở hiện tại cơ thì nó đỡ hơn. Còn đây là lịch sử và những cái gì có thật thì mình không thể nào mà làm lố. Lịch sử. Và em cũng muốn hỏi chị là ví dụ chị làm một cái về lịch sử vậy, chị có sợ tại vì cũng nhiều người ta cũng không đọc, không tìm hiểu, không quan tâm chuyện này nhiều, thì lúc mà làm á, ví dụ như không phải là chị ngồi đây chị giải thích cho em đi, mà em cũng chưa đọc tất cả những cái bài báo luôn, em ngồi em coi thì em sẽ không hiểu được là là cấp báo cái gì, rồi đi ra đây đi ra đấy, rồi là sao tự nhiên chia xa, nghĩ là nó phải có. Thì cũng sợ, nhưng mà thế thì bọn chị cũng phải có kế hoạch là ví dụ như trước khi ra MV thì cũng cố gắng chia sẻ nhiều nhất những cái thông tin, gọi là chia sẻ nhiều nhất đến những cái thông tin mà trước khi Hoàng hậu ra Hà Nội, bởi vì cái đấy coi như là một cái cú tweet trong MV ấy, thì bọn chị sẽ giữ lại. Còn lại thì những cái gì mà trước đấy để mà mọi người hiểu những cái lúc cấp báo đó thì sẽ phải chia sẻ hết để cho mọi người hiểu, để xem MV nó tốt hơn. Nhưng mà thực ra là ví dụ như chị chia sẻ mong muốn khoảng 1 triệu người đọc thì chắc khoảng chỉ tầm 100.000 hoặc là 200.000 người đọc thôi. Còn lại thì sau khi mọi người xem MV xong á thì mọi người bắt đầu đi tìm kiếm xong thì kiểu như là cái số lượng người tìm kiếm nhiều ấy, nên là chị rất là vui khi mà thấy là cái từ khóa Hòa Minzy, Nam Phương và Bảo Đại được lọt vào top 2 của tìm kiếm Google á. Đó, chị rất là vui luôn ấy. Không, tại chắc mọi người cũng tầm mò. Thực ra cái bài hát ấy thì nói chung em phải nghe nhiều, hoặc là nghe, nói chung là phải hợp tâm trạng xíu. Nhưng còn nếu mà không xem MV mà nghe bài hát thì chắc là nó sẽ khó có thể đúng hơn. Thường thì em xem thì em chỉ xem hình nhiều hơn chứ nhạc, chứ em hơi cảm, nó hơi bị hơi khó thôi. Khó thì bây giờ em cũng share MV cho chị. Dạ, sau cái này nãy xem được. Ủa, đây thì chị, trời ơi. Ok, thôi thì cũng cảm ơn tất cả các bạn, và các bạn nhớ đừng quên để lại cho chị Hòa Minzy một like, một share, một subscribe ở trên kênh của chị Hòa Minzy, và nhớ đừng quên là ủng hộ bài hát Không Thể Cùng Nhau Suốt Kiếp. Ok. Và thế nhé. Lại ok. Các bạn nhớ đừng quên ủng hộ cho video. Các bạn nhớ đừng quên ủng hộ cho video reaction này. Ok, cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều. Bye.